Hi, chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Video hôm nay, mình sẽ hướng dẫn cực kỳ chi tiết về cách thiết kế mạng neuron nhị phân BNN nhận diện hình ảnh thời gian thực trên FPGA. Sau khi xem xong video, các bạn có thể tự huấn luyện mô hình, tự thiết kế bộ tăng tốc AI cho các ứng dụng của riêng mình. Nếu bạn học được gì đó từ video này, đừng quên để lại một nút like và một lượt theo dõi để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn. Ở phần đầu tiên này, mình sẽ nói cho các bạn khái niệm về một mạng neuron cơ bản nhận diện ảnh, đó là mạng CNN. Thì mạng CNN chính là cảm hứng để chúng ta có mạng BNN. Mạng CNN sẽ lấy vào một bức ảnh đầu vào có 3 kênh R, G và B. Bức ảnh này sau đó sẽ đi qua một loạt các phép toán để biến đổi không gian và trích xuất các đặc trưng dựa trên phép toán tích chập và Boolean. Thì các đặc trưng này sẽ được trích xuất từ các kernel hay còn gọi là các filter. Cuối cùng thì các đặc trưng này sẽ đi qua một loạt các cái neuron, và các cái neuron này có các cái trọng số và các cái thiên vị đã được học trong quá trình huấn luyện để đưa ra kết quả cuối cùng. Thì kết quả cuối cùng này sẽ sử dụng một hàm kích hoạt để chọn ra cái đáp án phân loại dựa trên các cái class của mình. Thì đối với mạng BNN có một cái điểm khác biệt, đó là các cái trọng số ở đây của chúng ta sẽ có các giá trị là cộng 1 hoặc trừ 1. Các trọng số này thì sẽ được train trong quá trình huấn luyện. Nếu mà mạng CNN thì các trọng số ở đây chúng ta sẽ sử dụng các số có dấu phẩy động floating point 32 bit. Thì đây chỉ có gồm có 1 bit thôi các bạn. Thì về ý tưởng thì các bạn có thể thấy rằng là với 1 bit như vậy thì việc mà lưu trữ cũng như là tính toán sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Thì ở đây mình sẽ nói rõ hơn. Ví dụ như ở đây các bạn thấy là có một cái hình chiếc xe đạp như thế này. Thì sau khi mà cái hình này nó sẽ trải ra thành các cái neuron, mỗi neuron này nó sẽ mang một cái đặc trưng của bức ảnh. Ví dụ như là các cái đường nét cong, nét thẳng và nét xiên. Sau đó các neuron này sẽ được nối vào các cái neuron ở lớp tiếp theo. Thì cái lớp này á, mình sẽ gọi nó là lớp hidden layer nha các bạn. Thì các lớp hidden layer này sẽ do quá trình huấn luyện chúng ta sẽ trích xuất ra. Thì những cái lớp này, mỗi neuron của lớp này sẽ được kết nối với tất cả các neuron ở lớp trước đó nè. Các bạn thấy các mũi tên được nối vào các lớp trước đó nè. Thì khi nó nối vào như vậy thì nó sẽ có cái gì? Đầu tiên là trọng số ở trên đường thẳng này. Ở đây ví dụ như các trọng số mình đã để là trừ 1 hoặc là cộng 1. Và cái neuron ban đầu mình gọi là x1, x2 và x3. Thì y1 đó các bạn sẽ chính là bằng x1 nhân cho trọng số w1 cộng x2 nhân cho trọng số w2 và x3 nhân trọng số w3 và cứ thế. Và cuối cùng chúng ta sẽ cộng vào đó một bias hay là một thiên vị đó các bạn. Đó, thì công thức của nó là đây. Thì lớp Y2 cũng như vậy. Rồi sau đó thì chúng ta cứ làm như vậy cho tới lớp cuối cùng. Thì sau khi đi qua hết các lớp này thì chúng ta sẽ có được cái đặc trưng ở lớp cao hơn. Có nghĩa là đặc trưng cao hơn, nghĩa là ở các cái lớp đầu tiên đó thì đặc trưng của nó chưa rõ ràng. Cái độ trừu tượng của nó còn thấp. Nhưng mà sang tới lớp cuối cùng thì đặc trưng và cái mức độ trừu tượng của nó sẽ cao hơn. Sau đó là nó sẽ trả ra một loạt các cái khoảng cách hay còn gọi là các cái xác suất mà cái mô hình này nó dự đoán là của mỗi lớp như các bạn. Thì cái output class này nó sẽ phụ thuộc vào các cái đối tượng mà các bạn muốn dự đoán. Thì đây mình đang thử nghiệm với lại 10 đối tượng khác nhau. Thì mỗi đối tượng sẽ có một cái khoảng cách. Thì nếu mà khoảng cách của đối tượng nào so với 0 mà lớn nhất đó, các bạn, thì đây, ví dụ như đây là Bicycle là 0,8. Thì giá trị của này có nghĩa là nó đang suy luận đây chính là cái bức ảnh này chính là xe đạp nha các bạn, Bicycle. Thì câu hỏi đặt ra là làm sao để chúng ta thực hiện được cái phép nhân này. Thì đối với phép nhân này đó thì chúng ta thấy rằng là cái việc nhân thông thường nó sẽ tốn một DSP. Ở đây một bộ nhân thì sẽ tốn một DSP. Thì ví dụ như mình có là ở đây là trừ 1 đúng không các bạn, ở đây là trừ 1.
Thì mình giả sử như là mình có -1 nhưng mà cái bức ảnh của mình đầu vào của chúng ta bức ảnh nó cũng là -1 đi, thì nó sẽ có phép nhân là -1 nhân -1 đó, thì chúng ta sẽ có bốn cái phép nhân như thế này. Thì mỗi cái phép nhân ở đây chúng ta sẽ tốn một cái bộ DSP nha các bạn. Thì thay vào đó chúng ta có thể gọi là chúng ta sẽ lượng tử hóa nó. Lượng tử hóa nó là chúng ta sẽ biến đổi nó về -1 thì chúng ta sẽ biến đổi về 0, còn 1 thì chúng ta sẽ biến đổi nó về 1. Thì các bạn thấy rằng là sau khi lượng tử hóa thành như vậy thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái bảng chân trị của phép XNOR cho ra kết quả y hệt. Ví dụ ở đây mình có là 0 với 0 thì đầu ra sẽ là 1. Vậy thì ở đây nếu chúng ta quy đổi ngược lại thì chúng ta sẽ có là -1 nhân với -1 sẽ ra 1 đó, rồi -1 nhân với 1 sẽ ra -1, rồi 1 nhân với -1 sẽ ra -1 đó, 1 nhân 1 ra 1. Thì đối với cái phép XNOR này á, chúng ta chỉ cần tốn có một nút thôi, là một bảng tra để chúng ta có thể thực hiện cái phép toán này. Cho nên là thay vì sử dụng 4 cái DSP thì chúng ta chỉ cần sử dụng 4 con nút để xử lý cái việc này thôi. Rồi, làm cách nào để chúng ta cộng dồn các bạn? Cộng dồn nghĩa là sao? Ví dụ ở đây chúng ta có cái phép toán để tính ra được cái neuron Y1. Thì chúng ta thấy rằng là sau khi chúng ta thực hiện các phép nhân này xong thì việc tiếp theo chúng ta cần phải làm là chúng ta phải cộng dồn các cái phép toán đó, các cái phép kết quả ở đây đó, chúng ta cộng dồn lại. Thì mỗi lần chúng ta cộng dồn chúng ta sẽ tốn các cái bộ cộng như các bạn nè, tốn các bộ cộng ở đây đó. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu qua một cái ví dụ như sau. Thì đối với cái ví dụ này đó, mình sẽ cho các bạn thấy rằng là đây là các cái trọng số, đây là các cái trọng số và cũng như là các cái giá trị của bức ảnh mà chúng ta có được. Ví dụ đây cái hàng trên nha, hàng trên là các giá trị của bức ảnh ha, còn hàng dưới là giá trị của trọng số, mình ví dụ như vậy. Thì sau khi chúng ta binarize nghĩa là chúng ta sẽ chúng ta sẽ nhị phân hóa. Nhị phân hóa nghĩa là những số nào mà có giá trị lớn hơn 0 thì chúng ta sẽ quy về 1, còn nhỏ hơn 0 thì sẽ là -1. Thì sau khi chúng ta nhị phân hóa xong thì các bạn thấy rằng chúng ta sẽ thực hiện phép nhân. Đây là chúng ta nhân trọng số x1 với lại là w1 nè các bạn. Thì khi mà nhân hai cái phép toán này đó thì mình sẽ nhân từ trên xuống đó, nhân theo từng cặp như thế này thì chúng ta sẽ có được kết quả như thế này. Sau đó chúng ta sẽ cộng dồn. Thì các bạn thấy rằng sau khi cộng dồn thì chúng ta sẽ ra kết quả là bằng 3 đó. Thì tức là cái neuron tại cái điểm Y1 chẳng hạn đi, nó sẽ là giá trị là 3. Rồi thì cũng như vậy, chúng ta cũng lấy cái kết quả để nhị phân hóa này, chúng ta hãy thử là một cái phép toán là lượng tử hóa. Lượng tử hóa là các bạn biến đổi -1 thành 0 và 1 thành 1 đó các bạn. Thì mục đích của lượng tử hóa để các bạn dùng cái phép XNOR đó, thì sau khi lượng tử hóa xong thì mình sẽ thực hiện XNOR 0 với 0 thì ra 1 nè đó, rồi 1 với 1 thì ra 1. Thì sau khi lượng tử hóa xong thì chúng ta sẽ thấy rằng là ở đây nó sẽ chứa một cái vector. Đây là một cái vector có độ dài n bằng 9 nha các bạn. Thì trong cái vector này nó sẽ có các bit 1, và các cái bit 1 này mình sẽ đếm. Mình dùng một cái thủ thuật hay còn gọi là một cái thuật toán, đó là pub count. Thì cái pub count này mình sẽ đếm là có bao nhiêu bit 1 ở trong cái vector này. Thì như các bạn thấy rằng là chúng ta có tổng cộng là 6 bit 1 đó. Tuy nhiên là nếu mình cho kết quả là bằng 6 đó thì các bạn sẽ thấy rằng là nó sẽ không chính xác. Thì để cho nó chính xác đó thì mình sẽ biến đổi thêm một chút xíu nữa, là mình sẽ lấy 2 nhân cho sum trừ cho n. Đối với sum ở đây chính là kết quả của pub count là 6 đó, và trừ đi n là cái độ dài của vector, thì chúng ta sẽ có kết quả là bằng 3 đó, thì nó sẽ trùng khớp. Thì các bạn hỏi mình rằng là với cái việc mà 2 nhân với sum như thế này thì chẳng phải là chúng ta đang tốn một cái DSP nữa hay sao? Thì thực chất là các bạn thấy rằng là đây là phép nhân với 2, thì các bạn chỉ cần lấy cái giá trị mà các bạn muốn nhân với 2 đó dịch trái sang một bit là được đó. Nghĩa là chúng ta cũng sẽ không có tốn một cái bộ DSP nào ở đây cả, mà thay vì sử dụng 9 bộ nhân ở đây thì các bạn chỉ cần dùng 9 con root để làm cái XNOR này thôi.
Vậy thì cái nhược và cái ưu điểm của nó là gì? Thì cái ưu điểm lớn nhất đó, thì các bạn thấy rằng là cái tài nguyên tính toán nó sẽ giảm đi rất là nhiều, cũng như việc rằng là các cái trọng số và các cái tham số đầu vào của cái mạng này lúc này nó đang bị rút gọn, bị lượng tử hóa một cách cực đoan, còn 0 và 1 rồi các bạn. Đó, từ các số mà 32 bit floating đó, nó xuống còn 0 với 1. Đó, thì nghĩa là chúng ta sẽ không còn phải tốn tài nguyên bộ nhớ so với những cái mạng thông thường. Tuy nhiên rằng là bởi vì là chúng ta lượng tử hóa rất là cực đoan như vậy, cho nên cái độ chính xác của nó sẽ giảm rất là nhiều, nó sẽ bỏ qua rất là nhiều cái đặc trưng phức tạp. Do đó là cái mạng này sẽ chỉ phù hợp với những cái bài toán mà có cái độ phức tạp nó không cao. Rồi, thì với phần này mình sẽ tiếp tục với cái việc là chúng ta đi training cái phần AI nha các bạn. Thì cái bài toán mà mình đang sử dụng hiện tại đó, mình sẽ có một cái bức ảnh đầu vào là 32 nhân cho 32 pixel. Thì cái ảnh đầu vào này là gì các bạn? Thì đối với cái bức ảnh đầu vào này, chúng ta hãy xem qua cái tập dữ liệu gọi là Quick Draw của Google. Thì tập dữ liệu Quick Draw này nó sẽ là cái tập dữ liệu mà có rất là nhiều cái class ở trên này. Các bạn có thể lên đây và các bạn thử vẽ tay một vài cái class. Thì trên này thực chất là các bạn vẽ thoải mái trong vòng 20 giây thì các bạn sẽ vẽ và nó sẽ dự đoán và sau khi dự đoán xong thì nó sẽ cho các bạn được thấy cái class này nó đang dự đoán là gì. Thì cái mô hình này của Google có rất là nhiều cái class khác nhau, như là máy bay trực thăng hay là bicycle hay là kính. Thì mình dùng cái tập dữ liệu này các bạn để mình nhận diện các cái nét vẽ tay của mình. Đó, thì các nét vẽ tay của mình đó hiện tại là đang có kích thước là 32 x 32 pixel. Đó, rồi sau đó cái mạng của mình sẽ bao gồm là các cái phép toán như là đầu tiên là convolution và boolean. Tiếp theo là chúng ta sẽ sử dụng depth-wise separation và separable convolution. Cuối cùng là fully connected. Đó, và cuối cùng là output nữa. Thì mình sẽ cùng đi qua các cái phép toán này nha các bạn. Đầu tiên thì các bạn thấy rằng là cái ảnh đầu vào của mình sẽ có kích thước là 32 x 32. Và tất cả những ảnh này mình sẽ đưa về 0 và 1, nghĩa là các cái nét vẽ của mình các cái nét vẽ mà có mực thì sẽ là 1, còn nền sẽ là 0 như các bạn. Sau đó là mình sẽ đi qua các cái bộ lọc. Đó, thì các bộ lọc này sẽ được lấy ra trong quá trình training các bạn. Đó, cái bộ lọc này đó sẽ lấy ra trong quá trình training thì nó sẽ có kích thước là 4 x 4 pixel. Thì cái bộ lọc này thực chất là nó đã được kết hợp giữa cái việc là bộ lọc của convolution kết hợp với bộ lọc boolean luôn rồi, cho nên là các bạn sẽ thấy có kích thước nó hơi kỳ lạ. Tại vì thường là bộ lọc convolution nó sẽ có kích thước là 3 x 3 các bạn, thường là 3 x 3, và boolean sẽ có kích thước là 2 x 2. Nhưng mà mình kết hợp hai cái thằng này lại cho nên nó sẽ có kích thước là 4 x 4. Đó, và sau khi mà đi qua cái boolean và convolution này kết hợp lại thì nó sẽ trích xuất ra được là một cái đầu ra là 15 x 15 pixel và có 3 kênh. Tại vì ở đây chúng ta đang có 3 cái filter khác nhau. Thì mỗi filter này các bạn lưu ý rằng là chúng ta đang thực hiện nó trên gọi là trên cùng một ảnh đầu vào nha các bạn, cho nên chúng ta sẽ làm trong một lần duy nhất, cho nên chúng ta sẽ cần 3 cái phần cứng để thực hiện song song cùng một lúc. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ có tới cái phần là đầu ra ở đây là mình có rồi đúng không, 15 x 15 nhân cho 3 nè. Tiếp theo thì mình sẽ có là mình để đi xuống cái phần là depth-wise convolution. Thì ở phần này đó chúng ta thấy rằng là chúng ta cần có 3 bộ lọc có kích thước là 3 x 3. Đó, đây. Thì đối với cái ảnh đầu vào của chúng ta bây giờ là chúng ta đang có 3 kênh. Mỗi kênh này nó sẽ độc lập với nhau, tích chập với lại
mỗi cái filter ở bên này nha các bạn. Nghĩa là ví dụ như hồi nãy đó thì ba cái kênh này đều cùng tích chập cho một bức ảnh. Vậy thì chúng ta ở đây sẽ có ngược lại là chúng ta sẽ lấy từng cái filter. Ví dụ như ở cái filter phía trên này nó sẽ tích chập với lại cái bức ảnh ở cái kênh này. Filter ở giữa này nó sẽ tích chập với cái bức ảnh ở giữa. Và cái filter thứ ba này nó sẽ tích chập với cái bức ảnh này. Nghĩa là ba kênh này nó độc lập với nhau các bạn. Thì đó là lý do mà nó có tên là tích chập theo chiều sâu. Và nó sẽ tách biệt ra với nhau. Đó, ba kênh này nó không liên quan gì với nhau hết. Đó. Sau đó thì cái đầu ra của chúng ta sẽ có kích thước là 13 x 13 và chúng ta cũng sẽ có ba kênh độc lập. Rồi, tới với lớp cuối cùng đó. Chưa tới lớp cuối cùng nha các bạn. Tới lớp tiếp theo chúng ta sẽ có lớp Pointwise. Thì cái lớp Pointwise này chúng ta cần có 18 bộ lọc. Và kích thước của mỗi bộ lọc là 1 x 1, được chưa? 18 bộ lọc và kích thước là 1 x 1 nhân cho 3. Đây là một bộ lọc nha các bạn. Tại vì các bạn hay hiểu lầm á là ba cái bộ lọc này nó khác nhau, nhưng thực chất là ba cái bộ lọc này là nó giống nhau đó các bạn. Tức là các cái thông số nó giống nhau. Đó. Thì mình có 18 cái bộ lọc khác nhau như thế này. Đó. Thì mỗi bộ lọc nó sẽ xuyên thủng qua, hay nó khác là nó đục vào một pixel ở đây. Đó, nó đục vào một pixel để làm gì? Nó sẽ tích chập xong rồi nó cộng dồn hết lại cả ba kênh luôn. Nó cộng dồn cả ba kênh lại và nó sẽ cho ra kết quả ở đây. Đó là lý do mà tại sao là cả ba cái bộ lọc ở đây là giống nhau hết. Thực chất nó là một bộ lọc ở đây các bạn. Đó, chúng ta sẽ có được đầu ra là 13 x 13 và nó chỉ có một kênh duy nhất thôi. Nhưng mà chúng ta thực hiện với 18 bộ lọc khác nhau. Đây, một bộ lọc này, hai bộ lọc, ba bộ lọc, bốn bộ lọc và 18 bộ lọc. Thì sau khi chúng ta làm đủ 18 bộ lọc rồi thì chúng ta sẽ có kích thước đầu ra là 13 x 13 x 18. Đây, nghĩa là chúng ta sẽ có 18 lần cái đầu ra như vậy. Thì tại sao chúng ta phải làm cái depthwise cộng với bondwise này? Thì thực chất là chúng ta có thể thực hiện một cái tích chập thông thường với lại cái này, với cái đầu ra này. Đó, thì chúng ta thực chất là có thể làm với lại một cái bộ lọc là 3 x 3 nhân với lại 18 các bạn. Thì chúng ta vẫn có thể ra được là 13 x 13 x 18. Tuy nhiên là nó sẽ tốn tài nguyên hơn. Do đó là mình thực hiện hai cái phép toán này để nó giảm bớt cái tài nguyên sử dụng của hệ thống. Thì đây là một cái thủ thuật mà gọi là được lấy cảm hứng từ MobileNet đó các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xem chi tiết hơn là cái phần training của AI thực chất nó sẽ làm như thế nào. Thì ở phần này chúng ta sẽ sử dụng một cái nền tảng là Kaggle. Thì Kaggle nó là một cái nền tảng cho các bạn sử dụng GPU miễn phí. Thì các bạn có thể sử dụng GPU để các bạn training cái mô hình AI rất là nhanh. Thì các bạn sẽ train ở bước này mình sẽ không nói chi tiết ha. Sẽ train và ở đây trọng số của mình cái trọng số tốt nhất á thì ứng với lại là độ chính xác là 84%. Rồi sau đó là mình sẽ test các cái mẫu cơ bản. Thì ở đây mình đang lấy ra 10 cái class. 10 cái class ở đây là mình đang chọn ra là đây là 10 cái class mà mình chọn ra từ cái tập dữ liệu Quick Draw của Google. Đó. Sau đó mình sẽ cho một cái bài dự đoán, mình test cái trọng số của mình. Thì các bạn thấy là gần như là nó dự đoán cũng khá là chính xác. Chỉ có một vài dự đoán sai ở đây nhưng mà cũng không đáng kể. Đó. Sau đó là mình sẽ trích xuất cái trọng số này ra thành các file các cái file chấm text như thế này. Trích xuất ra. Mục đích là để nạp xuống phần cứng đó các bạn. Thì cái phần training này các bạn chỉ cần lưu ý là chúng ta sẽ có những cái kỹ thuật như là QIT. Thì QIT này là kỹ thuật mà chúng ta sẽ để ý là thay vì chúng ta sẽ train dựa trên số thật 32 bit thì chúng ta sẽ phải train với các cái gọi là các cái hạn chế về mặt tức là các cái ràng buộc đó.
thì mình sẽ train, bắt mô hình phải train với các bit 0 và 1. Đó, train với cái bit 0 và 1. Và chúng ta sẽ sử dụng một kỹ thuật là STA, là Straight to Estimator, cho cái phần là lan truyền ngược. Đó, thì đây là những kỹ thuật các bạn có thể xem thêm những cái bài báo mình để ở dưới phần bình luận nha. Tiếp theo thì cái này là cái BNN này thực chất nó là một cái BNN mà nó có kết hợp với cái depth-wise separable. Thì như mình nói nãy thì so với BNN thông thường thì cái depth-wise separable này nó kết hợp giữa cái thuật toán là depth-wise cộng với lại là point-wise. Thì hai thuật toán này nó giúp cho việc là chúng ta sẽ giảm đi cái lượng tài nguyên 17% so với lại cái mạng BNN thông thường. Thì cái này là cái kỹ thuật mà mình lấy từ MobileNet nha các bạn. Rồi, đối với cái lớp này chúng ta đã có được là sau khi đi ra point-wise rồi, chúng ta sẽ có được là đây, point-wise output là chúng ta sẽ có được là 13 nhân 13 nhân 18 ra đầu vào. Thì 13 nhân 13 nhân 18 chúng ta sẽ trải nó ra thành một vector duy nhất. Chúng ta sẽ trải phẳng nó ra thành một vector duy nhất. Và vector này sẽ có độ rộng là 3042 bit. Thì cái vector này sau đó sẽ được đẩy vào cái lớp fully connected. Thì cái lớp fully connected này sẽ gồm 3 layer nha các bạn. Layer đầu tiên là layer đầu vào nè. Layer tiếp theo ở giữa là lớp FC1. Và layer cuối cùng là layer FC2, gồm có lần lượt là 64 neuron và 10 neuron. Thì mỗi cái neuron ở đây các bạn thấy nè, mỗi neuron ở lớp phía sau sẽ được kết nối với tất cả những neuron ở lớp phía trước. Điều đó có nghĩa là gì? Ví dụ như neuron ở đây nó sẽ phải kết nối với tất cả là 3042 neuron ở cái lớp này. Vậy thì chúng ta sẽ cần có 3042 phép XNOR. Đó, để làm gì các bạn? Để nó nhân với lại là cái trọng số của x1 tới x 3042. Đó. Tương tự ở đây thì chúng ta cũng sẽ phải có là 6. Đối với mỗi neuron ở đây chúng ta sẽ phải thực hiện là 64 lần cái phép nhân với trọng số của các cái neuron ở đây. Đó. Cuối cùng thì chúng ta sẽ có được là cái hàm argmax này sẽ tìm ra được cái giá trị lớn nhất trong 10 cái giá trị này để tìm ra được cái class mà chúng ta mô hình đang dự đoán. Rồi, phần tiếp theo mình sẽ nói về cái kiến trúc của phần cứng. Thì đối với kiến trúc phần cứng á, các bạn sẽ thấy rằng đây là hệ thống của chúng ta. Thì đây là bức ảnh mà các bạn vẽ nè. Thì sau khi các bạn vẽ xong, cái app sẽ có một cái nút để chúng ta gửi cái bức ảnh đó. Thì sau khi gửi, nó sẽ có một cái dữ liệu trigger được gửi đi, cộng với lại là cái bức ảnh này được chuyển đổi sang cái định dạng là chấm nít như thế này. Sau đó nó sẽ gọi một cái TCL gọi là run FPGA TCL này, và nó dùng Waters STB để nó gọi các cái lệnh trong Waters đó các bạn, để nó gửi đi thông qua cái dây chia tắt này. Thì cái dây chia tắt này được kết nối với board FPGA của chúng ta. Đó. Thì cái chia tắt này đó nó sẽ gửi đi hai cái lệnh bên trong cái file TCL này. Thì hai cái lệnh bao gồm là một lệnh là RAM edit, nghĩa là cái lệnh đó để thay đổi cái nội dung của con RAM này. Đó. Và lệnh thứ hai là lệnh trigger, để báo cho hệ thống mình biết rằng là cái RAM này đã nạp xong đủ một bức ảnh rồi và bắt đầu đọc ra. Thì khi nào mà có lệnh trigger thì khi mà chúng ta, hay nói cách khác là cái hệ thống nó đã ghi đủ 1024 bit của bức ảnh rồi, thì nó sẽ gửi cái trigger này để cái khối của chúng ta bắt đầu nó lấy dữ liệu từng bit vào đây. Thì sau khi mà nó dự đoán xong á, thì nó sẽ xuất ra list ở đây các bạn. Đó là hệ thống. Tiếp theo là về cái kiến trúc RTL. Thì kiến trúc RTL nó sẽ bao gồm có 5 khối như thế này. Đó, 5 khối.
Thì 5 khối này sẽ tương ứng với lại là 5 cái phép toán mà chúng ta đang bàn ở trên. Đầu tiên là phép toán tích chập và Boolean nè, phép toán depthwise convolution, phép toán bondwise convolution, rồi FC1 và FC2. Thì các bạn thấy rằng các cái khối này đều được kết nối với nhau qua một cái chân gọi là chân valid các bạn. Nghĩa là khi cái chân này mà bật lên 1 thì cái khối này sẽ ngay lập tức nó sẽ lấy dữ liệu, nó đọc dữ liệu từ cái chân out của khối trước đó. Thì khi mà valid này nó chưa lên 1 thì nghĩa là dữ liệu ở đây sẽ được hiểu là dữ liệu rác các bạn, và nó sẽ không đọc vào đây. Chỉ khi nào mà cái chân này lên 1 thì nó mới đọc cái dữ liệu này vào. Đó. Thì khối sau sẽ đọc dữ liệu của khối trước dựa trên cái chân valid này. Nhưng mà cái khối sau á sẽ không có chân ready để báo cho khối trước biết là nó đã sẵn sàng nhận hay là chưa. Đó. Thì điều này nó rất là đặc biệt ở chỗ như vậy. Thì ở đây mình sẽ giải thích nè. Đầu tiên là tất cả các khối này chỉ có valid thôi. Đó. Thằng này valid thì thằng sau sẽ nhận. Rồi. Tiếp theo là mình sẽ thiết kế làm sao đó mà cái thông lượng hay là throughput bằng 1. Nghĩa là cứ một clock, cứ một chu kỳ thì sẽ có một pixel đi vào. Không cần biết dữ liệu như thế nào ở trong đây được tính toán chậm hay là nhanh như thế nào. Nhưng chúng ta mong muốn rằng cứ một pixel thì dữ liệu sẽ được truyền từ khối này sang khối kia. Hay nói cách khác là cứ một clock á, thì dữ liệu sẽ từ cái khối trước đó chuyển sang khối sau. Cứ vậy. Nó sẽ truyền đi liên tục. Thì nghĩa rằng là tại vì chúng ta đang thiết kế theo kiến trúc là ba-line hoàn toàn như vậy, cho nên là chúng ta sẽ không có cần cái chân gọi là cái chân ready các bạn. Không cần cái chân ready. Tại vì thực chất là cái phần cứng của chúng ta là không có chu kỳ dừng lại, mà nó sẽ chảy liên tục. Dữ liệu sẽ chảy liên tục theo từng clock, nó sẽ không có dừng lại, cho nên là nó sẽ không cần cái chân ready này. Và những cái khối mà quan trọng nhất trong cái kiến trúc này á là khối là buffer. Đầu tiên là khối này. Thì khối này đó thực chất là nó làm gì? Nó sẽ lấy ra một cái cửa sổ trượt là 3x3 và stride bằng 1. Đó, ở đây là cửa sổ trượt là 4x4 và stride bằng 2. Thì cái khối này mình đã nói ở trong một cái video là cách thiết kế là buffer rồi. Đó. Tiếp theo là khối buffer count này là đếm có bao nhiêu bit 1. Có bao nhiêu bit 1 trong cái vector. Đó. Khối này là để so sánh cái ngưỡng các bạn. Với cái gọi là cái bit này là bit xác định là so sánh lớn hơn bằng hay là so sánh bé hơn bằng. Và cuối cùng là cái hàm này để tìm ra giá trị lớn nhất trong cái 10 cái vector của chúng ta. Rồi. Và bây giờ là làm sao để chúng ta test. Thì đối với việc test á, thì chúng ta sẽ có hai cái luồng như thế này. Đầu tiên là các bạn sẽ đi từ cái phần là chúng ta sẽ train mô hình, và sau đó chúng ta sẽ lấy ra cái file .bth này. Chúng ta sẽ chạy qua mô phỏng Python. Chúng ta có được cái kết quả golden này. Tiếp theo thì từ cái mô hình này chúng ta sẽ trích xuất ra thành các file .text, và chúng ta cũng sẽ viết testbench chạy mô phỏng để chúng ta ra được kết quả của cái hệ thống của chúng ta. Thì như đây mình đang ví dụ với một cái bức ảnh là cái quả táo ở đây. Thì sau khi chạy mô phỏng xong thì chúng ta sẽ có được các cái giá trị của các cái class. Thì đây là bảng xếp hạng. Thì chúng ta thấy rằng là Apple nó đang có giá trị lớn nhất. Thì sau khi qua cái hàm argmax thì nó sẽ ra được giá trị là Apple. Nó sẽ nhận diện cái này là Apple. Ngoài ra thì nó cũng có những cái điểm số khác cho những cái class khác. Thì điểm mà càng cao nghĩa là mô hình đang càng tự tin dự đoán cái bức ảnh này là vật thể thuộc về cái class đó. Đó, rồi. Thì trước khi đi tới cái phần performance thì mình sẽ đi tới cái phần là test nha các bạn. Test và mô phỏng. Bây giờ mình nói về cái phần thiết kế RTL. Thì như các bạn thấy rằng là ở đây mình chỉ đơn giản là
mình sẽ có thêm một cái khối là ISSB và cái khối FSM đơn giản thôi, để nó kiểm soát cái việc là khi nào có một cái tín hiệu nút nhấn gửi từ bên ngoài. Thì cái khối ISSB này nó là một cái khối cũng kết nối với chi tắc để nó cảm nhận được, nó tức là nó là cái nút nhấn ảo đó, nó sẽ biết được là khi nào có cái sự kiện từ bên ngoài nó nhấn vào. Và mình cũng sẽ có một cái khối để control cái việc khi nào để nó phát hiện cái nút nhấn rồi thì nó sẽ bắt đầu nó để gửi dữ liệu từ cái lệnh RAM edit nó gửi thẳng vào RAM. Và đây là khối top của mình đó. Thì sau khi mà nó nhận diện xong rồi thì cái shift valid này nó sẽ lên 1 các bạn. Cái shift valid này lên 1 và nó sẽ xuất ra cái dữ liệu ở cái class result này. Thì cái class result này mình sẽ dịch nó ra, mình sẽ dịch nó ra thành các cái mã trên list mấy đoạn đó. Đối với khối top á, đối với khối top thì mình cũng sẽ nối các cái chân như thế này, thì như cái hình mình vẽ thôi. Khối top mình cũng nối như vậy thôi. Có một cái lưu ý rằng là khi các bạn trích xuất cái trọng số từ các cái file trọng số đó, thì nó có một cái lưu ý rất là quan trọng. Thì ở đây các file trọng số đó các bạn thấy rằng nè, đây là cái file trọng số của mình, nó là các cái file trọng số ở dạng là hex nha, số ở dạng hex. Thì các bạn thấy rằng là nếu mà có những cái đây nè, có những cái lớp, ví dụ như lớp FC1 Fully Connected nó có tới 3042 trọng số lần các bạn, nó rất là nhiều. Nếu mà các bạn đọc từ bên ngoài vào á, nếu mà các bạn đọc từ bên ngoài vào thì chắc chắn là khi các bạn chạy các cái tool như là Quartus hay là Vivado nó sẽ không chạy đó. Thì cùng xem tiếp để mình xem thử là mình sẽ xử lý cái vấn đề này như thế nào. Thì đây mình sẽ quay lại cái khối top này, thì các bạn sẽ thấy rằng là ở đây là cái khối top của mình đó. Mình đã kết hợp thêm một cái thuật toán gọi là folding nha các bạn, folding. Thì thuật toán này các bạn có thể xem trên cái kênh của mình nha, cái kỹ thuật tối ưu trên FPGA rồi. Nhưng mà bây giờ mình sẽ xem là trong cái FC1 fold top này mình đang làm cái gì đây đó. Thì ở đây mình đang gọi từ một cái package ở bên ngoài để nó đọc cái trọng số vào các bạn đó. Thì cái package này nó đọc từ cái khối đây, mình đã import nó là FC1 constant này. Thì cái FC1 constant này nó là một cái package, nó sẽ lưu trữ các cái trọng số và cũng như là các cái thiên vị của mình, nhưng mà ở một cái định dạng rất là dễ đọc đó. Tuy nhiên rằng là nếu mà các bạn đọc cái file này vào á, thì mình thấy rằng là các cái tool như là Quartus hay là Vivado nó cũng không đọc được luôn. Do đó là mình sẽ có một cái mẹo khác, là thay vì mình đọc từ cái file FC1 constant này, tức là thay vì mình đọc từ cái file .text á các bạn, để mình cho các bạn coi cái file .text. Thì cái file .text đây các bạn thấy nè, đó nó như thế này nè, rất là dày đặc như thế này. Thì Quartus không có tà nào hay là Vivado không có tà nào mà đọc được cái này các bạn. Mỗi một dòng của nó tới 3042 giá trị lắm, rất là nhiều đó. Nó có 64 neuron thôi, 64 neuron thôi, nhưng mà mỗi dòng của nó tới 3042 bit lận. Đó là cái mẹo của mình đó, là mình sẽ dùng một cái hàm Python để mình dịch ra các cái giá trị từ cái FC1 way này, mình sẽ dịch ra thành các cái FC1 constant này thành cái package. Thì cái package này Quartus có khả năng đọc được nha các bạn, Quartus và Vivado có khả năng đọc được đó. Mình import nó vào ngay trên đầu này, thì ngay khi mà nó gọi vào đây thì nó có thể sử dụng được đó. Rồi thì đối với những khối khác thì mình sẽ để code ở phía dưới phần mô tả, thì các bạn có thể xem, và nếu mà có gì thắc mắc thì các bạn có thể hỏi ha. Để video nó không quá dài thì mình sẽ đi vào cái phần test luôn. Thì ở phần test này các bạn thấy nè, mình sẽ có 10 bức ảnh khác nhau, và mỗi bức ảnh này nó sẽ lấy ngẫu nhiên từ cái tập test của mình. Nó lấy ngẫu nhiên từ tập test nha các bạn đó, nó lấy ngẫu nhiên như thế này, lấy ngẫu nhiên. Thì mình sẽ kiểm tra thử. Đầu tiên đó mình phải kiểm tra về phần mềm trước, nghĩa là mình chưa cần biết là cái độ chính xác như thế nào, nhưng mà mình muốn rằng là cái RTL của mình và cái phần mềm nó phải khớp với nhau.
trước mắt là các bạn phải tái tạo lại được cái thuật toán trên phần mềm, nó phải chính xác 100%, nghĩa là cái phần cứng của các bạn á nó phải tái tạo lại y chang, chứ mình chưa có bàn tới độ chính xác nha các bạn. Độ chính xác thì do phần mềm quyết định. Độ chính xác thì nãy mình có show ra thì nó sẽ cực đâu đó là khoảng 84 hoặc là 85%, nhưng mà mục tiêu của mình á là mình muốn nó khớp hoàn toàn giữa phần mềm so với phần cứng. Thì do đó là trong cái phần này, cái phần test bên này đó, thì mình cũng sẽ tái tạo lại các cái layer trong này để nó dự đoán, và sau khi nó dự đoán thì mình sẽ thấy rằng là nó đang đây nè. Thì thật ra là chỗ này là nó không phải là nó tái tạo lại các layer, mà nó đang dựa trên một cái người ta gọi là cái meta đó các bạn. Meta nghĩa là khi mà các bạn có một cái bức ảnh test thì nó cũng sẽ bao gồm luôn cái đáp án của bức ảnh đó. Mình ví dụ như trong cái thư mục này mình đang chứa, ví dụ như cái bức ảnh này là nó đang có giá trị là 3042 pixel, nghĩa là 3042 bit đó các bạn. Ở đâu? 1024 bit. Đó. Thì tương ứng của nó sẽ là cái meta. Meta nghĩa là giá trị hay là đáp án mà nó thuộc về class nào. Ví dụ đây là số 5 thì nó thuộc về class 5. Đó. Tức là mình sẽ kiểm tra lần lượt 10 bức ảnh này. Mình kiểm tra 10 bức ảnh này bằng cách là mình sẽ lấy cái giá trị pixel của nó đó, mình đẩy vào trong cái BNN của mình, và mình xem thử là cái BNN của mình nó dự đoán kết quả là bằng bao nhiêu. Ví dụ đây là kết quả mình là dự đoán là bằng 2 đúng không? Thì nó phải đọc ra, kiểm tra lại trong cái test meta này. Đó, phần mềm cũng đang dự đoán là bằng 2 các bạn. Tiếp tục, đó, phần mềm dự đoán là bằng 5 nè. Rồi phần mềm dự đoán là bằng 1. Đó, sẽ có một vài cái class nó bị fail. Ví dụ ở đây là, ví dụ nha, ví dụ ở đây là phần mềm expected class là 4, ở cái meta là đây, nhưng ở đây thì nó lại đang dự đoán là bằng 1. Thì cái này nó cũng không có chênh lệch bao nhiêu đâu các bạn, thì nó chỉ chênh lệch khoảng một trường hợp hoặc 2 trường hợp thôi. Đó. Thì cái phần này đó, sau khi các bạn test xong, các bạn sẽ tiến hành là mình sẽ kiểm tra cái performance của cái phần cứng của chúng ta. Thì đối với cái performance thì chúng ta sẽ xem thử cái performance như thế nào. Ở đây mình có ghi nè, performance đó, nó sẽ là quyết định bởi cái gì? Thứ nhất là cái tốc độ suy luận của mình sẽ là đây nè, time for one image. Thì để làm sao để tính được cái này thì các bạn chạy mô phỏng, các bạn sẽ xem giúp mình đó là đây, các bạn sẽ xem giúp mình là cái thời gian mà từ lúc mà một cái thời gian từ lúc mà một cái bức ảnh nó được lên 1 đó các bạn. Đây nè, thì mà phải kiểm tra là cái thời điểm mà cái image valid nó lên 1 vào lúc nào, thì chúng ta sẽ kéo về ở ngay đầu đó, và chúng ta sẽ đặt một cái cursor ở đây. Cái cursor này nó sẽ đặt một cái điểm để chúng ta làm một cái móc ở đây đó. Sau đó các bạn sẽ add thêm một cái cursor thứ hai, thì cái cursor này á, các bạn sẽ tìm tới cái giá trị của cái image của cái sheet valid này. Tại vì cái này chính là khi mà nó lên 1 nghĩa là cái bức ảnh đã được suy luận xong đó các bạn, hệ thống đã suy luận xong đó. Đó, thì tới đây thì các bạn, sau khi các bạn thấy rằng là móc được 2 cái địa điểm này rồi á, 2 cái thời gian này rồi, thì chúng ta sẽ thu nhỏ lại, và cái giá trị ở đây chúng ta sẽ có được là 20.000 tức là giá trị này là chúng ta sẽ quy đổi về micro giây nha. Chúng ta để micro giây cũng được. Ở đây mình quy đổi nó về là 20.7 micro giây. Thì chúng ta sẽ có công thức là 1 chia cho thời gian cho một image, thì nó sẽ có cái FPS là 48.309 FPS nha các bạn. Các bạn thấy khủng khiếp không? Bình thường là một cái mạng AI nó chỉ có 200-300 FPS là rất là cao rồi, nhưng mà mạng này có tới hàng chục ngàn FPS. Đây là mình đang tính cái thời gian suy luận thôi, chứ mình chưa có nói đến cái lúc mà nó truyền vào trong cái từ bên ngoài nó truyền vào nha các bạn. Nhưng mà như vậy là cũng rất là nhanh, rất là tốc độ nó kinh khủng rồi. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có là cái tốc độ tối đa của nó là 100 MHz nha.
Thì cái phần này phần này thì do mình đo nó trên Waters các bạn. Mình đo trên Waters, mình dựa vào cái slack. Đây mình dựa vào cái slack này để mình coi thử là đối với tốc độ clock hiện tại là 50 mê thì cái slack nó dư ra nhiều không. Nếu mà dư ra nhiều thì mình có thể ước lượng được là cái tốc độ tối đa nó chạy là bao nhiêu. Rồi cái phần ở cái phần logic cell đó, và cái phần logic cell thì hiện tại các bạn thấy rằng là nó tốn khoảng là 18.325 rút. Đây, nó tốn khoảng là 18.325 rút cho cái mạng này. Thì các bạn thấy rằng là nó đã bao gồm luôn cái gì? Nó đã bao gồm luôn cả trọng số luôn rồi. Bao gồm luôn cả trọng số. Tại vì mình đã fix cứng các cái trọng số này vào đây luôn rồi các bạn. Mình mở lại cái đoạn code cho các bạn thấy là mình đã fix cứng cái đoạn code của ví dụ như mình mở một cái đoạn code liên quan tới tại vì mình có những cái khối top như thế này thì mình mở ra một cái khối top, ví dụ như là MCP top đi ha. MCP top là khối convolution và boolean. Thì các bạn thấy rằng là mình đã hardcore vào đây, hardcode vào đây các cái trọng số của nó luôn rồi, để đảm bảo cho việc là Waters nó không bị optimize quá mức và nó bỏ đi các cái trọng số ở đây thì nó rất là nguy hiểm. Tại vì chỉ cần sai một cái mất một cái neuron ở đây thôi thì nó phải kết quả nó ra đến demo để các bạn thấy ha. Cho nên là chỗ này các bạn cứ hot hình ra cho mình ngôi sao ha. Đó, vẽ xong cái hot code thì thẳng vào đây cho xíu đó, bắt đầu nó dự đoán là class 2 ngôi sao. Thì xóa đó là toàn bộ những gì mình muốn chia sẻ. Thì đây mình đang bắt đầu thì mình sẽ đi qua cái phần là thì lúc này sẽ demo thì các bạn thấy năng khiếu nghệ sĩ của các bạn demo nó trên cái phần cứng FPGA của chúng ta vẽ xong như thế nào. Bấm nút gửi nè, gửi thì nó sẽ truyền qua chi tách. Đó, vậy thì đó là class 3. Class 3 là xe đạp bicycle nha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ vẽ một cái class nữa. Ví dụ như đây là mình vẽ cái cây chẳng hạn. Đó. Rồi, và bây giờ mình thử test nó trên Remote Lab luôn nha. Thì ở trên Remote Lab mình để cái code mặc định cho con D10 line là cái code BNN rồi. Thì các bạn có thể sau khi các bạn xem video, các bạn có thể tải cái suột về và các bạn có thể chạy thử ngay trên cái trình duyệt của các bạn ha. Đó thì mình cũng có để cái class ở bên phải cho các bạn dễ theo dõi. Thì các cái class đó là mình chỉ có 10 class thôi, những cái class mà mình dễ vẽ đó các bạn. Đó thì sau khi vẽ xong thì các bạn thấy là nó sẽ gửi xuống. Nó còn phụ thuộc vào cái mạng của các bạn nữa. Đôi khi cái mạng của các bạn mà nó hơi chập chờn thì cái tốc độ suy luận của nó sẽ bị chậm, do nó gửi qua chi tách lâu quá các bạn. Chứ thực chất là cái output đầu ra của nó ngay khi có bức ảnh vào là ra rất nhanh. Đó thì các bạn thấy là cái độ chính xác của nó không phải là cao. Chỉ có một vài cái hình mà ví dụ như mình vẽ cái hình cookie chẳng hạn đi, là thành cái bánh. Đó, mình chạy thử thì có khi nó nhận được, còn có khi nó không nhận được. Đó thì ở đây nó nhận diện là lining cũng không đúng. Thử vẽ lại lần nữa xem sao. Thử vẽ lại thì vẫn là kết quả đó. Rồi giờ thử vẽ hình khác đi. Vẽ cái hình hình gì dễ ta. Ok, vẽ hình thanh kiếm đi ha. Vẽ hình thanh kiếm, không biết là nó có nhận ra đây là thanh kiếm hay không. Rồi nó nhận ra đây là thanh kiếm rồi các bạn. Đó là những gì mình muốn chia sẻ trong cái video ngày hôm nay.
Thì hy vọng các bạn cảm thấy hay và sẽ có học được rất là nhiều thứ sau video này. Có những câu hỏi gì thì các bạn cứ việc đặt câu hỏi phía dưới nha, và mình sẽ trả lời bình luận của các bạn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.